Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ làm clear slime. Chúng mình cùng xem nguyên liệu làm clear slime gồm những gì nào. Đầu tiên nguyên liệu chúng mình cần có keo dán giấy, dung dịch làm đông, cái này mình đã pha sẵn, một chiếc thìa để khuấy và một cái bát. Nguyên liệu đã sẵn sàng rồi, chúng mình cùng bắt tay vào làm nhé. Như vậy, mình đã hoàn thành việc làm clear slime. Thật đơn giản phải không các bạn? Nhưng để cho clear được trong, chúng ta cần để trong hộp trong vòng 3-4 ngày. Đây là hộp clear, mình đã làm được 3 ngày. Và bây giờ chúng ta cùng mở ra xem nhé. Wow, clear rất trong, phải không các bạn? Và rất đàn hồi nữa chứ. Và bây giờ chúng ta cùng chơi slime thôi. Video của mình đến đây là kết thúc rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình nhé. Đừng quên bấm đăng ký và chia sẻ với bạn bè. Hẹn gặp lại các bạn trong những video sau. Bye bye.